Một đêm nữa đã qua đi, ngày mới lại bắt đầu. Vẫn còn đang nằm dài tận hưởng trong căn nhà mới của mình. Được một lúc rồi cũng phải thức dậy. Nhìn ngó ra ngoài xuyên qua vách kính. Mở cửa sổ, mở cửa chính chạy ra ngoài. Vòng lại chạy ra Harry, cũng không quên đóng cửa. Có cái vách kính trong người Harry, tôi cũng lấy nó đem vào trong nhà. Lắp ra đặt full cho cái vách của tôi, nhưng cái cửa lại không bị hư hỏng, thật vi diệu. Kế tiếp tôi trở ra ngoài, cẩn thận gửi Harry đi trên cây cầu trở ngược vào trung tâm. Cũng chạy tạt ngang qua nhà thanh niên kia xem thế nào. Mở cửa bước vào nhà ngó nghiêng để tìm thanh niên kia. Chỉ còn lại một cái giường trống không, không có ai nằm ở đây cả. Thấy một cái vết nứt rõ to nằm ở góc nhà, xây dựng như thế này có ngày sập mà chết mất. Thanh niên kia cũng chạy về nhà, lảng vảng đi theo tôi. Lên trên tầng thì có một cái góc lồi hẳn vào trong, trông quá kịch cỡm. Nhưng mà có cả cái lô ra để chiêu chiêu mỗi ngày này. Nhà thì có vẻ to và rộng. Tôi cũng trông chờ xem khi nào thì anh ta bỏ được full đồ nội thất lấp đầy căn nhà này. Tôi cưỡi Harry đi tiến về phía cây cầu, đổi xe visual để bay đi tiếp để xây dựng. Thanh niên kia thì cũng leo theo ngồi luôn trên ghế đi theo tôi. Đến nơi tôi lấy cái cổng to nhất ra để ướm thử, ước lượng xem kích thước cỡ nào để có thể tùy biến mà xây dựng cho hợp lý. Canh vị trí để có thể vừa cho thuyền đi qua và có một chỗ cho sinh vật biển đi qua sau này. Ướm lại một lần nữa sau khi đã xây dựng một dãy sàn đỡ cho cổng lớn. Thấy vừa vặn rồi thì lắp kéo dài trụ cột lên cao, hướng thẳng lên trên để đỡ sàn chuẩn bị phá vỡ một phần. Thanh niên kia cũng lấy thuyền sắt đi tới để tôi có thể kiểm tra chính xác kích thước để lắp cổng cho hợp lý. Tôi leo lên thuyền đi lên trên để hồi lại sức lực. Rồi lại đi xuống để nâng thêm một ô sàn nữa cho phần trên được cao hơn. Leo lên visual nhảy lên sàn phía trên. Phá bỏ phần sàn còn bỏ. Nhảy qua đầu bên kia phá bỏ phần còn lại. Rồi bơi xuống nước để đặt cổng lớn ra. Cũng đã hợp lý. Tôi sử dụng một cái cầu thang để khóa góc nhìn. Đặt hàng ra và leo lên. Chuyển góc nhìn, sử dụng cổng để đặt ra, di chuyển cho ngay ngắn rồi đặt ra. Kế tiếp là lắp đặt phần cánh cho khung cổng lớn. Tôi cũng đặt luôn mật khẩu là 1234, rồi bơi vòng ra lại thuyền. Leo lên trên thuyền, kích hoạt bảng điều khiển và nhập đúng mật khẩu 1234 của cửa. Cửa lớn cũng tự động từ từ mở ra. Vào trong cầm lái phi thuyền qua cửa. Qua cửa kiểu này thì có lẽ cũng sẽ khó đảm bảo được toàn bộ thú trên thuyền sẽ không bị cản rơi lại xuống nước. Nhưng cái cửa này đã là cửa to nhất có thể rồi. Xong chuyện cái cửa, tôi bơi xuống phía dưới để kéo dài trụ lên thêm để tạo thành một cái hàng rào chắn với biển. Không chỉ ở phía dưới cửa, tôi kéo toàn bộ trụ ở dưới nước ngoi lên mặt nước và chạm sàn phía trên. Tôi cứ thế đi nối trụ cho toàn bộ công trình. Trở lên trên cây cầu, thấy một cái group tím đằng xa, tôi cũng muốn đi dạo chơi một chút để giải lao một chút, bàn giao công việc cho thanh niên kia. Tôi leo lên đại bàng bay ra đi chơi một chút. Cái group tím cũng biến đâu mất, đứng suy nghĩ một hồi rồi cũng tiếp tục bay đi tiếp. Xuyên qua đoạn rừng nhỏ, bay tiến vào trong. Ở đằng đó cũng xuất hiện tiếp một cái group xanh. Ở dưới đây cũng có vài sinh vật nhỏ. Đáp xuống bờ hồ nước, thấy con heo màu đen tuyền lại có mấy cái đốm ghẻ màu cam, nhìn cũng hay hay. Lôi súng ra bắn xỉu nó luôn, bắn một phát duy nhất nó cũng ngã lăn ra xỉu. Mà không có sẵn trái cây, tôi bắt dĩ phải đi nhặt những cái cây bụi xung quanh để lấy chút ít trái cây, đem về bỏ tất cả trái cây vào người con heo. Thấy group đã gần xuống đất, cũng có vài loài sinh vật ở dưới chân group. Còn ống nhầm soi qua thì thấy hai con chó nhỏ đang đi ngay đấy, có con màu đen cấp độ tận 150, leo lên đại bàng bay đi qua xem. Vừa bay lên thì con heo cũng đã tỉnh. Bay tiếp qua thì hình như không chỉ có hai con, còn ống nhầm soi thì cái con màu hơi đỏ bên cạnh cũng có tận cấp độ 125. Tôi bay đến trước nhắm con đen 150 để gấp lên đem đi. Thì gấp nhầm con khác. Đem vứt nó xuống đất thì bị cả bầy chó lao đến tấn công. Tụi nó cũng luôn luôn hiếu chiến. Thấy nguy hiểm tôi bay về gấp con heo đốm của tôi bên kia. Gấp đem lên một chỗ cao hơn vứt tạm ở đó. Rồi vòng lại canh chính xác con màu đen để gấp nó lên. Gấp lại vài lần thì mới gấp được chính xác nó và đem về. Bay mãi một hồi lâu thì mới về được đến nhà. Thanh niên kia thì cũng đã xây được cái tường lan can kéo dài ra hết cả cái cầu.
Có sẵn một cái lô cốt tôi nhờ thanh niên kia xây sẵn trong lúc gửi đại bàng mang nó về. Canh chậm rãi chuẩn xác bỏ nó vào trong, leo xuống chui vào hốc để canh thuần hóa nó. Thì nó lại leo được ra ngoài, tôi cũng chậm rãi đi theo nó, vuốt ve nó. Mỗi lần vuốt thì tăng lên được một đoạn, nhưng sẽ phải chờ 30 giây sau mỗi lần vuốt đuôi nó. Đang chậm rãi mò mẫm đi theo nó thì bị nó phát hiện, hoảng sợ nó phi luôn xuống nước. Tôi lên đại bàng bay theo cũng hơi buồn một chút, vì cái bánh cán tấm đất của tôi lại không cản nổi bước chân của một con chó á. Thấy nó hoảng sợ cứ phi như điên, tôi cũng bay đi để nó yên tĩnh trở lại. Đi lắp đặt từng vách ngăn nối từ sàn phía dưới đỡ lên sàn phía trên, dùng vách đá làm góc và kéo từng gỗ lên trên, lấy cái đó làm mẫu. Trở ra nhảy xuống đất và tiếp tục công cuộc thuần hóa chó hoang. Tôi cứ lẳng lặng bò phía sau đuôi nó, lén lén lên vuốt nó một cái rồi lại lui về nhanh phía sau. Trời thì thoáng chốc đã trở nên chiều tà. Tôi vẫn miệt mài rình mò vuốt mông của nó. Tôi cũng lôi súng ra sẵn để có thể sử dụng đèn khi trời tối. Cứ mò đi theo để vuốt ve, một trải nghiệm kỳ lạ. Tôi đi sờ mông chó ở giữa một cái thế giới khủng long. Tôi sờ nó, bị phát hiện nó bỏ chạy nhanh thì lại tuột thanh thường hóa. Tôi vẫn kiên trì đuổi theo nó. Thanh niên kia cũng cầm đuốc khom người chạy ra xem. Nó đi đến đâu tôi cũng mò theo chân nó, theo mãi mà cũng chẳng tiến triển được bao nhiêu. Trời cứ càng ngày càng tối. Cứ mỗi lần nó hoảng sợ là mỗi lần công cốc. Nó đi vòng hoài cũng hướng về chỗ thanh niên kia. Thanh niên kia thì cũng cầm củi cầm đuốc soi và cũng đang trông nơ một con chó cấp 125 tôi đã chỉ anh ta khi nãy. Trời thì tối mà cứ bị nó phát hiện, tức chết được. Bên kia thanh niên cũng hừng hóa xong con của anh ta. Anh ta ném bộ đồ cỏ cho tôi khoác lên để tiếp tục công việc. Nhờ khả năng ngụy trang của bộ đồ, hình như công việc có chút dễ dàng hơn, khó bị nó phát hiện hơn. Tôi cứ cầm đèn đuổi theo nó, phần trăm cứ tăng dần đều lên rất khả quan. Nhưng hấp tấp nóng vội quá làm cho nó phát hiện và chạy đi. Tôi tìm nhanh nó trong đêm tối. Lại phải vuốt nó từ từ, tức điên cả người. Tôi đứng im lại điều hòa một chút rồi nhẫn nhịn đuổi theo. Đôi lúc tôi muốn bóp cò một phát cho nhẹ đầu, nhưng không, tôi phải bắt cho bằng được nó. Chỉ còn một phát cuối nữa là tôi sẽ bắt được nó, nín thở đi theo nó. Phốc, tôi đã hùng hóa được nó thành công. Vì nó đen thui nên tôi đặt cho nó một quả tên là Black Dog. Đó là cả một quá trình gian nan dài hạn. Thấy con Bagasaur tôi hít sáo chỉ một phát cho hai con chó tấn công, và có kèm theo cả con Vessel nữa. Sau đó tôi dẫn hai con chó vào bãi đất trống bên trong. Vuốt ve làm cho hai chúng nó khoái chí. Tôi quay lại bụi lùm để mang con Vessel bị kẹt ra, phải cắn phá cái cây bụi mới ra ngoài được. Trời cũng đã tối nhanh chóng, tôi bay nhanh đi dạo quanh một vòng. Thấy hai cái vách hồi nãy tôi dựng dở, tôi đi đến đấy để tiếp tục xây dựng lắp đặt ra. Rồi lát thêm sàn tiến tới trước nữa, bay trở lên trên. Thấy anh niên kia đang loay hoay làm gì đó. Tôi tới xem thì thanh niên kia cưỡi Vessel bay đi, rồi vòng lại đặt cột ra. Đang không hiểu chuyện gì, hình như đang có vấn đề về xây dựng. Có lẽ không thể lắp được bên ngoài hay sao đấy. Thấy anh ta bao ở ngoài lại, chắc đúng là không thể xây dựng ở đây. Vậy thì phá bỏ cái hựa ở ngoài kia đi chứ để làm gì. Giải quyết xong, thanh niên kia cũng tiếp tục xây tiếp. Tôi thì phá bỏ cái tường hựa trên cầu, rồi lại bay trở về nhà kho. Nhảy ra lên đại bàn thì bị kẹt luôn vào trong máy, đành phải phá vỡ cái máy để đi xuống. Đến mở bàn pha bi lên để tạo một bộ máy phát điện, dây dẫn, hộp điện và đèn chiếu sáng. Đợi máy chế tạo một chút, lấy tất cả thiết bị điện đã chế, cửa đại bàn bay trở ra cây cầu đang xây dở. Đáp xuống ở phía hốc cầu, đặt dây điện ra thì ôi thôi, tôi đã chế nhầm dây điện xéo, thế này thì sao mà xài được. Đành phải bay lên quay trở ngược về nhà kho, chế tạo lại dây điện nằm ngang. Hết sắt tôi qua đại bàn lấy mới sắt bổ sung để chế tạo tiếp dây điện. Cưỡi đôi eo quay qua hướng khác cho đỡ vướng. Mở máy lên lấy tạm một chút dây điện rồi bay đi trong màn đêm, hướng về cây cầu đáp luôn vào trong. Đặt dây điện xuống trước làm điểm mốc, đặt tiếp máy phát điện ra. Vướng trên đại bàn không đặt được, di chuyển ra một chút rồi đặt lại ra, bỏ xăng vào và bật lên. Kéo dây điện, đặt hộp cấp điện ra, tiếp đến là lắp đèn và bật lên. Ánh sáng xuất hiện và phủ sáng trải đều khắp một vùng. Nói dây điện đi tiếp thì gặp một vấn đề nữa. Không thể nào đặt được dây thẳng hàng, dây điện cứ hế xéo từ từ ra ngoài xa. Đặt đèn tiếp ra để hấp sáng, rồi lại quay trở về lấy mới dây điện rồi tìm kiếm một loại dây điện khác có thể tùy biến cao hơn. Hình như là loại này thì phải. Bấm chế tất cả cho loại đó, lấy phần đã chế trước ra đem đi đặt thử.
cắm đuốc lên đại bàng để hấp sáng thụ động, bay tiếp ra ngoài. Thấy thanh niên kia đang bay đi xây dựng, tôi cũng ra hiệu cho anh ta xây dựng cái vách đứng ở dưới, đứng một tí thì quay lại phía trên mặt cầu, rồi lắp nối dây điện đi vào trong. Cái loại này có thể kết nối được linh động. Anh niên kia thì đứng dòm ngó ở phía dưới cầu và bắt đầu xây dựng. Tôi thì đi lắp kéo dài dây điện ra dọc theo chiều dài của sàn, kế tiếp là đi lắp hộp tiếp điện, rồi cắm đèn ra để hấp sáng. Lắp đèn phủ dày một chút nữa. Làm việc đến đói móc đói meo nhưng lại không còn một chút hình nướng nào cả. Đành tán đại thì sống, dù hơi độc một chút nhưng tạm no bụng là được. Đại khái cũng là đã xong dàn đèn. Bay lên với Joe nhìn tổng quan lần nữa. Trời cũng đã bắt đầu sáng rồi. Tôi chạy nhảy bon bon trên cây cầu để trở về nhà. Leo lên giường. Đuốc vẫn cháy vần vực, nhưng tôi ngủ gục lúc nào không hay. Hy vọng sẽ không có chuyện gì xảy ra. Một ngày nữa lại kết thúc. Chúc ngủ ngon.